tất cả các bạn. Như các bạn cũng biết thì ăn chay cũng không còn xa lạ đối với tất cả chúng ta. Thì ăn chay thì cũng có người vì ăn chay vì tôn giáo, cũng có người ăn chay vì sức khỏe. Dù cho là mục đích gì thì ăn chay cũng là hướng tới một cái món ăn thanh tịnh, không sát sanh. Thì hôm nay Dương Nguyễn Family xin giới thiệu đến các bạn một quán chay mới. Quán chay này là kết hợp với trà đạo luôn các bạn. Thì tên của quán chay là Buffet Chay Ngộ Quảng Trà Đạo. Địa chỉ của Buffet Chay Ngộ Quảng là tại địa chỉ 44 đường Huỳnh Thiện Lộc, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh. Quán chay Ngộ Quảng thì cũng mới mở thôi các bạn. Kết hợp giữa là buffet chay và những cái gọi món cho ngày thường. Ngày rằm một tháng thì mình sẽ có 4 ngày buffet, đó là ngày 14, 15, 30, mùng 1. Thì giá vé sẽ dao động từ 70.000 dành cho trẻ em và từ 120 tới 150.000 là dành cho người lớn. Thì chỉ có 4 ngày là trong tháng lại gọi là những ngày chay đó các bạn, thì mình mới bán vé buffet, còn lại những ngày thường thì mình sẽ ăn theo gọi món nha các bạn. Chay Ngộ Quảng thì theo cái tâm huyết của chủ quán thì chia sẻ là muốn hướng tới một cái bữa ăn thực dưỡng, có nghĩa là một cái bữa ăn là dinh dưỡng đầy đủ cho sức khỏe nha các bạn, không phải là thực dưỡng theo cái tinh thần chữa bệnh nha, mà thực dưỡng theo cái tinh thần là một cái món ăn và một cái bữa ăn của mình là đầy đủ dinh dưỡng và an toàn cho sức khỏe. Cho nên là gia vị hay tất cả những cái món ăn đều được chăm chút rất là tinh tế và rất là tỉ mỉ trong món ăn. Thì đây là một cái buổi tiệc buffet. Ngoài những cái món tráng miệng như là rau câu, trái cây, chè, trà sữa thì mình sẽ có rất là nhiều món ăn dành cho bữa chính các bạn ha. Nếu mà mình mua vé trước ngày diễn ra buffet, trước khi mình đi ăn buffet thì mình sẽ được giảm 20%. Còn nếu mà chúng ta quên đặt vé trước thì mình sẽ không được hưởng cái ưu đãi 20% này nha. Cho nên các bạn nếu nhớ một tháng mình sẽ có 4.000 buffet thì mình nên đặt vé trước. Và đặc biệt có một cái chương trình ưu đãi nữa, đó là nếu mà mình đi 10 người, tức là mình mua 10 vé thì mình sẽ được tặng thêm một vé. Tại Ngộ Quảng Chay thì cái không gian sẽ chia làm 2 khu vực các bạn ha. Nếu mà những cái bạn nào mà mình thích ngồi cái không gian ở ngoài trời, thích không khí trời, thích tự nhiên thì mình sẽ ngồi ở dưới tầng trệt và phía mặt trước thì là mình ngồi phía ngoài luôn thì sẽ không có máy lạnh ha. Còn nếu mà ai không quen ngồi phía ngoài mà thích ngồi máy lạnh thì mình sẽ có khu vực phía trong và ở trên lầu 1. Trên lầu 1 cũng có chia ra một cái khu phía mặt trước thì cũng sẽ không có sử dụng máy lạnh mà chỉ sử dụng máy quạt thôi. Và những cái ngày nóng buổi trưa thì mình sẽ có cái hệ thống phun sương, cho nên là cũng rất là mát nha. Còn bạn nào mà không có ngồi được chịu được cái nóng thì mình sẽ ngồi phía trong cái phòng máy lạnh. Không gian ở trên lầu 1 thì sẽ dành cho cái không gian dành cho trà đạo nha các bạn. Trên này cũng sẽ được sử dụng món ăn luôn, nhưng nếu mà mình sử dụng trà thì mình sẽ được ngồi. Mình sẽ lên trên cái không gian trên lầu 1. Trên này thì sẽ có rất là nhiều loại trà để cho các bạn thưởng thức nha. Đây là cái không gian trên lầu 1 nha các bạn. Mình ngồi theo kiểu bàn ngồi bệt. Và đây là cái menu trà. Sẽ có set menu combo và menu riêng ha.
Liên hệ đặt vé thì chúng ta liên hệ là 0915 866 514, địa chỉ là 44 Huỳnh Thiện Lộc. Đây là khu vực dưới tầng trệt nha các bạn. Phía trong là sẽ có một cái phòng máy lạnh. Còn phía bên ngoài thì sẽ là ngồi ở ngoài không có máy lạnh nha. Mình sẽ có máy quạt và kết hợp với lại hệ thống phun sương. Trang trí ở đây cũng đơn giản thôi các bạn. Chỉ là những cái chậu hoa kiển, dây leo treo thôi để trang trí, và cũng tạo thêm cái mảng xanh cho ngộ Quảng Chay. Mình sẽ giới thiệu cho các bạn một vài món đơn giản ở đây ha. Thì cái món đầu tiên đây chính là món bún quế. Thì nước lèo thì cũng rất là trong, gia vị mình thấy cũng rất là thanh đạm, cũng rất là ngon. Đấy là theo cái khẩu vị của mình nha. Còn tùy các bạn thì nếu mà mỗi người sẽ có một cái khẩu vị thưởng thức khác nhau. Các bạn nếu mà muốn thưởng thức cái món bún quế tại ngộ Quảng Chay thì mời các bạn đến 44 Huỳnh Thiện Lộc nha. Nước lèo ở đây ngoài cái vị thanh của rau củ ra thì còn có hạt sen, chả, đậu hũ, nấm. Còn đây là hủ tiếu chay nha các bạn. Mình thấy cái món nước ở đây ở ngộ Quảng Chay thì ăn cũng rất là ngon, không có đậm đà gia vị. Thì nếu như bạn nào mà thích cái vị chay thanh đạm của rau củ thì mình nghĩ các bạn cũng nên đến ngộ Quảng Chay thưởng thức một lần nha. Còn đây là cơm chiên Dương Châu, rất là nhiều rau củ, hạt sen, đậu, cà rốt, chả. Thì cơm cũng rất là rời, khô. Không phải khô mà là cơm nó ráo á các bạn. Thường nếu mà mình chiên cơm mà mình không có biết cách chiên thì cơm nó sẽ gọi là nó dính đó các bạn, gọi là nhão á, thì ăn sẽ rất là ngán. Cơm chiên thì mình có thể ăn thêm với lại nước tương và có kèm một chén canh. Nhưng mà thường cơm thì mình thấy chiên cũng vừa ăn ha. Còn nếu mà vị nào muốn ăn đậm đà hơn thì mình sẽ ăn kèm thêm với lại nước tương. Ngộ Quảng Chay thì cũng mới khai trương thôi các bạn, cho nên có thể là cũng chưa được quảng bá rộng rãi đến cho thực khách. Thì hôm nay Dương Nguyễn Family giới thiệu sơ về không gian của quán cũng như một số món đặc trưng của quán. Thì mời tất cả các bạn tới Ngộ Quảng để mà mình thưởng thức món ăn cũng như là ủng hộ cho quán nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu các bạn thấy thích thì hãy đăng ký kênh và để theo dõi những video mới nhất của Dương Nguyễn Family nha. Cảm ơn các bạn.